Hôm nay, Giáo xứ Thánh Linh chúng ta hân hoan mừng kính trọng thể lễ các Thánh Tự Đạo Việt Nam, Bổn Mạng Giáo hội Việt Nam. Các Ngài đã can đảm hy sinh đổ máu ra làm chứng cho Chúa, để hạt giống đức tin được nảy mầm trên quê hương Việt Nam. Và hôm nay cũng là ngày truyền thống các ca đoàn trong Giáo xứ Thánh Linh của chúng ta. Mừng lễ các Thánh Tự Đạo Việt Nam hôm nay, chúng ta xin Chúa ban cho Giáo hội Việt Nam cách riêng mỗi người chúng ta là những hạt giống đã được ươm mầm bởi sự hy sinh của các Ngài, luôn biết noi gương các Ngài, can đảm đón nhận những thử thách đau khổ trong cuộc sống hàng ngày để làm chứng về Chúa cho mọi người. Trong ngày truyền thống các ca đoàn là một ngày lễ đặc biệt, là dịp để chúng ta nhìn lại chặng đường đã qua, ghi nhớ những đóng góp của các ca đoàn cho đời sống phục vụ và mục vụ của giáo xứ. Lạy Chúa là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, chúng con vừa lãnh nhận mình và máu Đức Kitô con Chúa để mừng các Thánh Tự Đạo tại Việt Nam. Xin cho chúng con vẫn một lòng tin tưởng giữa bao thử thách của cuộc đời, để mai sau cùng với các Ngài chung hưởng phúc vinh quang. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Kính thưa cộng đoàn, trong niềm vui mừng lễ các Thánh Tự Đạo tại Việt Nam, chúng ta là con cháu, chúng ta mừng hân hoan và chúng ta nổ một tràng pháo tay thật lớn, thật dài để chúc mừng tạ ơn Chúa. Xin mời quý cha và cộng đoàn an tọa. Giờ đây, ông Chủ tịch Hội đồng Mục vụ Giáo xứ đại diện cộng đoàn tri ân quý cha và tri ân các ca đoàn. Trọng kính cha sở Giuse, giáo xứ Thánh Linh, cha Luca, dòng mẹ Chúa cứu chuộc, và cha nhạc sĩ Giuse Nguyễn Xuân Thảo. Kính thưa quý sơ, quý ban hội đồng mục vụ giáo xứ và toàn thể quý cộng đoàn,
Trong niềm hân hoan, mừng lễ, kính trọng thể các thánh tự đạo Việt Nam hôm nay, chúng con được Cha Sở Thánh Linh cho phép mừng ngày lễ truyền thống lần thứ ba của các ca đoàn trong giáo xứ. Chúng con rất hạnh phúc và được khích lệ khi có sự hiện diện cùng hiệp thông của quý cha, quý sơ và toàn thể quý cộng đoàn. Con xin phép được thay lời cho tất cả cộng đoàn, đặc biệt cho anh chị em các ca đoàn, kính dâng lên lời cảm ơn của chúng con. Trước hết, chúng con xin cảm ơn Cha Sở Giáo xứ Thánh Linh. Kính thưa Cha, thời gian qua, Cha đã hết lòng yêu thương, quan tâm tạo mọi điều kiện tốt nhất về tinh thần cũng như vật chất cho chúng con. Nhờ đó, các ca đoàn không ngừng được phát triển. Đặc biệt, gần đến ngày lễ truyền thống của ca đoàn, Cha không những đã hướng dẫn tổ chức mừng lễ, mà còn dành cho chúng con một buổi tĩnh tâm, giúp chúng con biết nhìn lại chính mình để phục vụ được tốt hơn. Và hôm nay, Cha lại dâng thánh lễ tạ ơn cầu nguyện cho chúng con thật long trọng. Chúng con xin hết lòng cảm ơn Cha Sở. Chúng con cũng xin cảm ơn Cha Luca dòng mẹ Chúa Cứu Chuộc đã cùng hiệp dâng thánh lễ và dành cho chúng con bài giảng rất bổ ích về tấm gương hy sinh của các thánh tử đạo, giúp chúng con biết nhiệt thành hơn trong công việc của mình. Chúng con xin cảm ơn Cha. Chúng con xin cảm ơn Cha Giuse Nguyễn Xuân Thảo đã yêu thương nhận lời mời của chúng con đến hiệp dâng thánh lễ tạ ơn hôm nay. Cách đặc biệt, xin cảm ơn Cha vì Cha còn là người thầy đã đào tạo nên rất nhiều anh chị em cao đoàn của giáo xứ chúng con qua nhiều thế hệ. Chúng con thật sự rất xúc động khi được gặp lại Cha. Sự hiện diện của Cha hôm nay chính là niềm vui, là sự khích lệ rất lớn cho chúng con. Xin chân thành tri ân Cha. Chúng con xin cảm ơn quý sơ, quý chức ban hội đồng mục vụ giáo xứ, quý ân nhân, gia đình các anh chị ca viên và toàn thể cộng đoàn giáo xứ đã mở rộng vòng tay yêu thương, âm thầm cầu nguyện và tạo mọi điều kiện tốt đẹp nhất để ca đoàn chúng con được phát triển suốt gần 50 năm qua. Xin hết lòng cảm ơn tất cả quý vị. Kính thưa các anh chị cựu ca viên đã đến hiện diện trong thánh lễ hôm nay và cả những anh chị ở xa nhưng lòng vẫn hướng về giáo xứ. Cảm ơn tất cả các anh chị đã luôn theo dõi và động viên giúp đỡ các ca đoàn cách này cách khác. Sự nhiệt huyết của các anh chị thêm lòng hăng say để các ca đoàn chúng tôi tiếp nối và phát huy mạnh mẽ hơn truyền thống ca đoàn. Kính thưa các anh chị ca đoàn, cách riêng nhìn lại hành trình phát triển gần 50 năm, kể từ năm 1974, ca đoàn đầu tiên của giáo xứ được thành lập, đến nay đã là 5 ca đoàn, và có thế hệ con cháu hiện đang nối tiếp. Một hành trình thật đẹp trên con đường phụng sự Chúa. Ngày lễ truyền thống hôm nay là dịp để các ca đoàn chúng ta cùng nhìn lại con đường đã đi qua, nhận ra những điều đã làm được mà dâng lời tạ ơn. Tạ ơn về những hồng ân Chúa đã thương ban. Xin tạ ơn Chúa đã cho chúng ta được phụng sự Chúa và phục vụ cộng đoàn. Tạ ơn Chúa đã cho chúng ta luôn được sống gắn bó trong sự hiệp nhất yêu thương, biết cùng nhau dâng tiếng hát lời ca tôn vinh Chúa. Và tạ ơn Chúa đã cho chúng ta được trưởng thành hơn, đáp ứng kịp thời theo sự phát triển chung của giáo xứ. Tuy nhiên, trong quá trình phục vụ, chúng ta cũng nhận ra còn nhiều thiếu sót, còn những điều phải cố gắng phấn đấu nhiều hơn nữa để chu toàn trách nhiệm. Nguyện xin Chúa tha thứ và ban ơn nâng đỡ, để mỗi người trong chúng ta luôn biết sửa chữa và cố gắng hơn. Chúng con cũng xin quý cha và cộng đoàn thương hướng dẫn thêm lời cầu nguyện cho chúng con. Kính thưa các anh chị ca đoàn, trong ngày truyền thống ca đoàn hôm nay, cộng đoàn chúng tôi xin tri ân tất cả các anh chị đã tận tâm phục vụ, giúp cộng đoàn tham dự thánh lễ một cách sốt sắng hơn. Xin Chúa ban muôn ngàn ơn lành xuống cho các anh chị, để các anh chị hăng say phục sự Chúa và phục vụ cộng đoàn. Sau cùng, chúng con nguyện xin Thiên Chúa là Cha toàn năng, qua lời chuyển cầu của Thánh Bổn Mạng các ca đoàn, ban muôn vàn hồng ân xuống trên quý cha,
quý sơ và tất cả quý vị xin thương tiếp tục đồng hành cùng chúng con trên những chặng đường tiếp theo. Chúng con xin chân thành tri ân và cảm tạ. Chúng con xin được gửi gắm tất cả tấm lòng yêu mến vào những bó hoa tươi thắm này, kính dâng lên cha Sở, giáo sư Thanh Linh và cha Giuse Nguyễn Xuân Thảo để nói lên lòng biết ơn, xin quý cha thương nhận. Và nhân ngày lễ truyền thống của ca đoàn hôm nay, cộng đoàn chúng tôi cũng có một bó hoa tươi gửi đến thay cho lời tri ân và chúc mừng, xin ca đoàn vui nhận.